Okay, I need to do it differently. Now, what is dentin hypersensitivity? Vậy nhạy cảm ngà được định nghĩa như thế nào? It's different to other kind of dental pain because usually it's a very short duration, very sharp pain to expose dentin areas when it's in contact with thermal, hot and cold, tactile, touch with an instrument, or different osmotic stimuli, and then you get this very sharp pain. Đây là một cái dạng đau rất là khác biệt so với các dạng đau còn lại, bởi vì cái dạng đau này thường diễn ra trong một thời gian ngắn và nó rất là nhói khi mà có những các tác nhân như có những tác nhân kích thích về nhiệt hoặc là chạm hoặc là thay đổi về nồng độ. So some people avoid eating anything cold or ice water or ice cream. They cannot have it because it gives them immediate pain. Và nếu mà các bạn không tránh những cái tác nhân về nhiệt, ví dụ như là ăn đá hoặc là ăn những cái đồ ăn lạnh thì các bạn sẽ bị đau ngay lập tức. Actually, it's very, very prevalent almost in every country in the world, but it varies from population to population. Cái tình trạng nhạy cảm ngà rất phổ biến ở hầu hết các đất nước trên thế giới cũng như hầu hết các chủng tộc dân cư. It's not confined to certain age group, and actually it's more common in women. Và nó không đặc hiệu cho nhóm tuổi nào, nhưng nó có vẻ phổ biến hơn với phụ nữ. Why in women? Maybe women spend more time cleaning their teeth than men, I think. Có thể là bởi vì phụ nữ dành nhiều thời gian để chải răng của họ hơn là đàn ông. Or you go to the dentist and the hygienist give you a good prophylaxis and scaling. So some of the root surfaces were previously covered by calculus is now exposed and therefore it's now sensitive. Hoặc là có thể là do phụ nữ đến phòng khám răng nhiều hơn và lấy keo răng nhiều hơn, vì những cái răng mà trước đây đã được che phủ bởi cao răng thì nay đã được bộc lộ ra, làm cho những cái ngà đấy được lộ ra môi trường bên ngoài. So perio patients have definitely more sensitive teeth. Những cái bệnh nhân có vấn đề về bệnh quanh răng thì có những cái răng nhạy cảm hơn. Okay, now let's look at the pathophysiology of dentin hypersensitivity, and you're familiar with the odontoblasts. Bây giờ chúng ta đến những cái vấn đề về sinh lý giải phẫu bệnh của nhạy cảm ngà, và đây các bạn có thể nhìn thấy các hình ảnh quen thuộc của tế bào tạo nguyên bào tạo ngà, nguyên bào tạo men. And you can see the root being exposed, and the gingival tissue is already receding. Các bạn có thể nhìn thấy ở đây cái phần ngà nó đã được bộc lộ ra ngoài. The odontoblast tubules are filled with fluid always, odontoblastic fluid. Cái phần ống ngà đã được lấp đầy bởi những cái dung dịch. And therefore you have exposed areas. You have lots of open tubules, very large open tubules. Vì thế ở những cái vùng này thì các bạn có thấy những cái ống ngà nó bị lộ ra rất nhiều. The open tubules therefore allow the stimuli, whether it's hot ice cream, ice water, any contact with a metal instrument to stimulate the dentinal fluid movement. Và những cái ống ngà này đã mở ra, nó tạo điều kiện cho những cái tác nhân kích thích như là về nhiệt hay là về chạm, nó sẽ làm dễ dàng ảnh hưởng hơn đến những cái phần dung dịch ở bên trong ống ngà. So you can see whether it's cold air or cold liquid or even hot liquid or pressure from the hand instrument will cause the stimulation of the external stimuli, the fluid movement. The odontoblast reacts and you have nerve endings that explodes, that gives you that sharp pain. Bây giờ ở trên cái hình này các bạn có thể nhìn thấy những cái phần không khí lạnh hoặc là những cái đồ uống lạnh hoặc nóng, cũng như là những cái kích thích va chạm gây áp lực sẽ làm thay đổi cái dòng chảy thay đổi cái sự di chuyển của những cái dung dịch ở trong ống ngà, dẫn đến kích thích các nguyên bào tạo ngà và làm ảnh hưởng đến các đầu mút thần kinh, làm khiến cho các bạn bị đau.
So many years ago, Dr. Brandstrom suggested this, and therefore it's often referred to as the Brandstrom's hydrodynamic theory of pain. Nhiều năm trước thì cái bác sĩ Brandstrom đã đưa ra cái giả thuyết về cái thuyết thủy động lực học Brandstrom. But not all exposed dentin is sensitive. As you all know, as dentists, there are some people who complain, other people have exposed root, but they're not sensitive. Nhưng mà không phải cái phần nhà bị lộ nào cũng bị nhạy cảm, và các bạn có thể nhìn thấy có những người bị nhạy cảm, nhưng có những người răng của họ đã bị lộ rất nhiều, nhưng họ vẫn không than phiền cái gì. So what is the difference? Vậy sự khác biệt ở đây là gì? There's exposed dentin which can be non-sensitive because it has not that many open tubules. The diameter of the tubules are small and there's very little fluid movement. Với những cái vật ngà mà không nhạy cảm thì những cái số lượng ống ngà mở ra thì nó không nhiều, cũng như là những cái đường kính của ống ngà thì nhỏ hơn, và hầu như không có cái sự di động, không tự di chuyển của cái dung dịch ở bên trong ống ngà. And the sensitive one have many more open tubules. Những cái vật ngà bị nhạy cảm thì có nhiều cái ống ngà bị lộ hơn. So this is a better diagram to show that if you have the odontoblasts having pretty large open tubules on the top diagram, and they're very close apart, let's say a young tooth versus an older tooth which has much smaller tubules and they're much further apart. So the top one would definitely be more sensitive. Ở trên cái hình này thì cái hình ở trên là những cái ống ngà nó được mở rộng nhiều hơn, thường là những cái ống ngà nó đã có tuổi cao hơn những cái ống ngà bên dưới. Thì hiển nhiên là những cái ống ngà ở trên cái hình phía trên thì sẽ gây ra sự nhạy cảm nhiều hơn. So we need to make a differential diagnosis of dentin hypersensitivity. Chúng ta cũng phải làm những cái chẩn đoán phân biệt với nhạy cảm ngà. Sometimes it's very obvious. Patient will tell you, oh, this tooth, and down here it hurts like crazy every time I eat ice cream. Đôi khi những sự nhạy cảm này nó rất là rõ ràng, bệnh nhân có thể nói các bạn chính xác là cái răng nào mà người ta bị đau khi mà người ta ăn những cái đồ ăn lạnh. But other times may not be so simple and easy, so you have to exclude other causes of pain. Đôi khi những cái đau do nhạy cảm ngà nó không thực sự điển hình, và lúc đấy các bạn phải loại trừ những cái nguyên nhân khác. So first of all, you look at the tooth and take history. Đầu tiên các bạn phải nhìn vào cái răng và sau đó thì khai thác bệnh sử của bệnh nhân. You can do selective occlusal pressure, trans-illumination with your fiber optic light, take X-rays, and even do endoscopy. Các bạn có thể thăm dò cái áp lực cao khớp cắn, cũng như là sử dụng quang học, cũng như các phim chụp hoặc nội soi. To rule out tooth fracture, you know, tooth fracture is very common, especially in the upper first bicuspid, all right? And you cannot see it. There's no cavity, there's no perio, and the patient complains it hurts like crazy, all right? And the crack line may be so small you cannot detect it easily. Các bạn cần phải loại trừ những cái răng bị gãy, đặc biệt là những cái răng hàm nhỏ thứ nhất ở hàm trên. Những cái răng hàm nhỏ thứ nhất hàm trên gãy nó gây ra cảm giác đau rất là nhói cho bệnh nhân, mà đôi khi cái đường đứt của răng nó rất là nhỏ và rất là khó phát hiện. So you have to rule out caries and pulpitis using by-way X-rays, testing, or recent perio surgery. Các bạn phải loại trừ các sâu răng và viêm tủy bằng phim cánh cắn hoặc thăm khám, cũng như các nghiệm pháp thử tủy khác. Or sometimes they have a very new restoration. Another dentist put in a filling, and the patient complains. Maybe it went too deep. Maybe it got very close to the nerve. Đôi khi thì những cái răng được hàn có thể gây đau,
bệnh nhân các bạn có thể khai thác bệnh nhân để những cái răng mà vừa mới được hàn, có thể những cái lỗ hàn này nó đã được bác sĩ trước đã tạo lỗ hàn quá sâu. Or you actually have a lot of attrition and abrasion and wear. Hoặc là những cái răng ấy có thể bị mài mòn quá nhiều. Okay, so dentin hypersensitive affects most people in some time in their lives. Although it's not a disease, it can be very, very uncomfortable and it compromises your quality of life. Nhạy cảm ngà có thể ảnh hưởng đến phần lớn chúng ta ở thời điểm nào đó trong cuộc đời, mặc dù nó không thực sự là một bệnh nhưng mà nó sẽ gây ảnh hưởng đến nó sẽ gây ra sự khó chịu và ảnh hưởng đến chất lượng sống. So patients just say, get rid of it, please help me, I don't want this. So the dentist try to do it by various ways. Và bệnh nhân có thể đến với chúng ta và than phiền yêu cầu chúng ta có thể chữa cho người ta ngay lập tức. Okay, now give you some examples of these tooth wear. This is due to attrition on top of erosion. Attrition is wear, and erosion is from usually chemical means of dissolving the enamel in the dentin. This is a good example. Ở đây tôi cho các bạn nhìn cái hình ảnh với hàm răng của bệnh nhân đã bị mài mòn do các nguyên nhân cơ học cũng như hóa học. These teeth will be very sensitive. Những cái răng này rất nhạy cảm. Okay, or you can have a localized recession, or have a generalized period treatment, and therefore you got lots of root surfaces that are exposed. Đôi khi các bạn có những cái răng đơn độc nó bị tụt lợi, hoặc cũng có những bệnh nhân được phẫu thuật nha chu mà có rất nhiều răng mà cái phần nhà răng nó bị lộ ra ngoài. Or you have a combination of abrasion and acid erosion, like on the neck of these teeth. Đôi khi có những răng đã bị mài mòn như tiêu cổ răng đồng thời. Okay, another example. Or you can have abfraction. Now, what is abfraction? Một số răng nó bị abfraction, và bây giờ tôi sẽ định nghĩa cái abfraction là gì. Is when you have excessive, unusual, eccentric occlusal wear, and actually a piece of enamel just chip off, all right, exposing the root surface, as you see in this example. Đôi khi như đây là quá trình do răng đã bị chịu cái lực khớp cắn nó quá lớn và làm cho những cái phần men răng nó bị vỡ ra, khiến lộ gà răng. And you can have erosion. Some people drink a lot of acidic drinks, very unusual habits. Some people have sour plum in their mouth all the time, and they have occlusal erosion. Còn nhiều bệnh nhân có những cái tổn thương khu trú do họ đã uống những cái đồ uống chứa nhiều axit, hoặc do những cái sang chấn khớp cắn. And the examples is like cupping on the occlusal surface. Yes, an incisal step or a gingival rim. These are usually signs and symptoms of erosion. Ở những bệnh nhân mà có răng bị ăn mòn có thể có những triệu chứng mà cái răng nó có lõm như hình đáy chén, hoặc là có những cái sự mất liên tục ở trên cái rìa cắn, cũng như in fact the enamel and dentin wears off and all fillings become raised restoration because amalgam do not get eroded. Thì đối với các cái tổn thương này thì men và ngà thì mòn xuống, nhưng mà các cái mối hàn amalgam thì nó cao lên, bởi vì amalgam thì không bị soi mòn. Thank you. And this is a very extreme example of erosion and abrasion. Đây là một cái ví dụ rất là điển hình, bởi cái tổn thương phối hợp là tổn thương mòn do hóa học và tổn thương mòn cơ học. When you have severe erosion and wear, I think you need to do more than toothpaste or dentist. You need to refer to a specialist prosthodontist to take care of these problems. Khi mà chúng ta có những cái tổn thương mòn rất là trầm trọng thì đôi khi không chỉ chúng ta gặp những cái bác sĩ nha khoa phục hồi, mà đôi khi chúng ta có thể gặp các cái bác sĩ nắn chỉnh răng. Of course, you still use the home care products to help, but initially you need some specialist treatment. Thì đôi khi chúng ta không chỉ sử dụng các chế phẩm đơn giản để điều trị ở nhà, mà chúng ta phải gặp các chuyên gia.
I didn't think there's that much about erosion, but recently I came across a whole textbook on dental erosion, the diagnosis, assessment, risk, and treatment. Thì ngày nay thì bây giờ tôi mới thấy có một cái quyển sách rất là mới về mòn hóa học, mòn răng hóa học. Trong cái quyển sách này chúng ta có thể đọc rất kỹ về chẩn đoán, đánh giá về yếu tố nguy cơ, dự phòng cũng như là điều trị mòn răng. Outstanding examples in the very, very beautiful color photographs. Và có những ví dụ rất điển hình với những hình ảnh rất là đẹp trong quyển sách này. Okay, now in fact, the impact of tooth sensitivity does affect the quality of life. I might have said earlier, every time you have something, you have to avoid those foods that causes you pain. Thì các cái ảnh hưởng về của cái nhạy cảm hà thì nó ảnh hưởng như thế nào tới cái chất lượng cuộc sống của bệnh nhân thì tôi cũng đã nói ở lúc trước, và chúng ta phải làm thế nào để ngăn chặn những cái ảnh hưởng này. In some of these patients, you have to be very careful when you do an examination. When you put a probe on these surfaces, some of the patients actually jump up. It's really so painful, so sharp and painful. Thì đối với các bệnh nhân thì khi thăm khám chúng ta phải hết sức cẩn thận. Vì đôi khi chỉ đơn giản chúng ta sử dụng các cái thám châm để đặt vào các tổn thương nhạy cảm hà thì bệnh nhân có thể rất là hút, rất là đau và có những cái phản ứng rất là mạnh. Especially after scaling, root planing procedures or during, and even the water temperature of your water for the patient to rinse. The cold water they can't stand it. You have to add some warm water for some of these severely affected patients. Trong trường hợp của bệnh nhân có những cái mòn răng trầm trọng và có nhạy cảm hà thì đôi khi những cái can thiệp đơn giản như là lấy cao răng cũng như là làm sạch, và đôi khi chúng ta chỉ cần rửa sạch bằng những cái nước ở nhiệt độ thông thường cũng gây ra những cơn đau. Do vậy đối với những trường hợp này thì chúng ta phải cho bệnh nhân xúc miệng nước ấm, hoặc đôi khi phải có hệ thống cấp nước ấm đối với cái đầu xịt nước. So what can the dental professional do? This is my hygienist. We have two hygienists in our group practice clinic in Central and Hong Kong. What do the hygienists? Because they are in contact with these patients more than the dentist. Thì trong tất cả các phòng khám nha khoa cũng như là phòng khám của tôi ở Hồng Kông thì đều có các cái người mà làm sạch răng, tức là các vệ sinh viên. Thì các vệ sinh viên này thì làm sạch cũng như là hướng dẫn vệ sinh răng miệng, và đôi khi thời gian tiếp xúc của bệnh nhân đối với các cái vệ sinh viên này thì còn nhiều hơn là thời gian tiếp xúc của bệnh nhân đối với nha sĩ. Patients are funny. Sometimes they come back and say, I want this hygienist because she's more beautiful. Đôi khi thì bệnh nhân rất là đáng yêu, họ quay lại phòng khám của tôi nhưng mà họ chỉ muốn gặp các vệ sinh viên này chỉ đơn giản là bởi vì các cô này rất là xinh đẹp. So you need to screen the patients and rule out those conditions, whether it's fracture or other reasons, caries problems. Screen the patient very carefully. Và đôi khi chúng ta phải sàng lọc bệnh nhân trước, và cái công việc sàng lọc này vô cùng quan trọng để chúng ta có thể phân loại tổn thương. Đây là cái tổn thương nứt vỡ hay những tổn thương khác. Get a good patient history. Chúng ta phải lấy các tiền sử của bệnh nhân. Exclude all the other factors like caries, fractures, inflammation, post-restoration sensitivity, etc. And confirm the diagnosis with an air jack, dental explorer, and then start doing the education, begin desensitization treatment. Thì chúng ta phải loại trừ tất cả các yếu tố khác như là các cái răng bị đứt gãy, các cái răng có tổn thương sâu, các tổn thương viêm, các cái nhạy cảm sau hàm, để có thể chúng ta khẳng định cái chẩn đoán của mình bằng các cái phương tiện khám, ví dụ như là bằng thổi hơi, ví dụ như bằng nước lạnh, hoặc là bằng cái thám châm nha khoa, và cuối cùng là chúng ta sẽ quản lý cái bệnh nhân này và điều trị bằng phương pháp là giáo dục về vệ sinh răng miệng, cũng như là tiến hành để giảm các điều trị làm giảm nhạy cảm hà. So, what happens with there is a new technology that was developed by a scientist at New York University based on arginine, and then Colgate saw the opportunity to use that in their special patent using the combination of arginine with calcium carbonate in the dentifrice formulation. Thì một cái công nghệ mới thì do những cái nhà khoa học ở trường đại học New York đã sáng lập ra, đó là công nghệ arginine. Thì Colgate là một công ty rất là may mắn được có thể sử dụng hai cái công nghệ phối hợp với nhau trong một sản phẩm, đó là công nghệ arginine và công nghệ sử dụng canxi carbonate.
So the technology is very simple because everybody's saliva has an amino acid naturally present. It's called arginine. Thì cái công nghệ này thì nó lại vô cùng đơn giản, bởi vì trong nước bọt của mọi người thì ai cũng có amino acid, và cái amino acid này thì người ta tìm thấy và tạo ra được arginine. So it's called pro-argine technology when it's combined with a calcium carbonate abrasive. Right? All dentifrice has abrasive in order to keep the tooth surface clean. So they use calcium carbonate in combination with arginine with this technology. Và do vậy, chính vì vậy tại sao nó lại gọi là pro-arginine, bởi vì cái thành phần này có sẵn trong nước bọt, và cái công nghệ này sẽ phối hợp với canxi carbonate để hình thành một cái phức hợp. So the arginine helps calcium carbonate to stick to the dental surface, and the two molecules combined is positively charged. Và cái arginine thì nó có tác dụng là nó gắn các cái carbon, canxi carbonate lên trên bề mặt răng, và khi hai cái phân tử này gắn với nhau thì nó tạo lên một cái đầu điện cực dương. And our dental surfaces, dentin surfaces, are negatively charged, and therefore there's a very good interaction between the positively charged arginine calcium carbonate and the dentin surface, so it goes to combine with the tooth surface, forming a layer on the tooth surface. Và những cái răng tự nhiên thì trên bề mặt nó có các cái điện cực âm, và chính do sự trái dấu của điện cực âm trên bề mặt răng và điện cực dương bởi sự kết hợp giữa hai phân tử arginine và carbon carbonate đã tạo ra một cái sự phối hợp chặt chẽ, làm cho cái phân tử này nó bám chặt lên trên bề mặt răng. Not only that, when you have lots of tubules, open tubules here, then it will go not only cover the surface but also plugs the tubules, forming a calcium carbonate type arginine plug. Và khi mà cái cấu trúc arginine và canxi carbonate này bám trên bề mặt răng đối với lại các cái bề mặt có các hở, các cái ống ngà hở, thì nó không chỉ dừng lại trên bề mặt răng mà nó có thể đi sâu vào các cái ống ngà để tạo thành các cái khóa, các cái nút bít chặt lấy ống ngà. This is very important because once it's plugged, once it's sealed, then the fluids cannot move up and down. Therefore, there's no hydrodynamic movement. Therefore, you eliminate the pain. Và chính vì các cái nút này nó ngăn chặn sự di chuyển của các cái dòng dịch ở trong cái ống ngà, và sự ngăn chặn các di chuyển dịch này thì nó sẽ không tạo ra được cái lực thủy động học để gây kích thích lên các mô răng ở trong. And you can actually see in many, they've done so many experiments and they've published so many actually issues of journals using all the various scientific technologies, including scanning electron microscopy, atomic force microscopy, confocal laser scanning microscopy to demonstrate clearly that before there's a lot of open tubules and afterwards they're all closed. Thì có rất nhiều các nhà khoa học đã làm rất là nhiều nghiên cứu sử dụng các loại công nghệ khác nhau, bao gồm các công nghệ hiển vi điện tử quét, hiển vi điện tử, có sử dụng các lực về nguyên tử, lực hạt nhân và các hiển vi điện tử quét laser để chứng minh rằng là trước khi mà sử dụng các cái chế phẩm Proagin và sau khi sử dụng chế phẩm Proagin thì có sự khác nhau, có nghiên thống kê là trước đó thì có cái hiện tượng hở ống ngà và sau đó thì các ống ngà đều được hít thắt bởi cái Proagin này. Well, they have a lot of resources. They actually want to identify what is the chemical composition of this plug. Thì một số các nhà nghiên cứu cũng cố gắng đi tìm để phát hiện ra các thành phần hóa học là nó có sự kết hợp gì ở trong các cái thành phần này. So to do that, they have to do energy dispersive X-ray spectroscopy. On top, they will also do electron spectroscopy with chemical analysis, so they know that this is actually a calcium phosphate carbonate plug. Thì để làm cái việc này thì họ đã phải sử dụng các công nghệ rất cao, đó là cái phân tích hóa học về cái quang phổ điện tử và sử dụng các hệ thống X-quang, quang phổ để phân tích về các cái năng lượng, thì đã thấy rằng là các cái thành phần này nó phối hợp với nhau như thế nào.
So they also want to see where is this plug located. Is it only on the surface or is actually sealing the tubules? So they did additional things, confocal laser scanning microscopy with dyes, and then they test the hydraulic conductance of these. As you see in the last figure, they are plugging and also they are on the surface. So it demonstrates that it really works very well. In vitro, only laboratory evidence, okay, so far. Và các nghiên cứu này thì đều là các nghiên cứu làm ở trên thực nghiệm trên labo. Thì để tiếp theo thì họ xác định xem là các cái nút vít tắc này nó chỉ tồn tại trên bề mặt răng hay nó đi sâu vào trong các cái ống ngà. Thì họ sử dụng các công nghệ nhuộm và sau đó làm các cái hiển vi điện tử quét. Và sau đó họ có sử dụng thêm những cái kỹ thuật mà sử dụng các cái chất ưa nước để xác định được cái vị trí của các cái plug này, các cái nút vít này. And in order to do that, I think they also do a lot of clinical studies. But first of all, to summarize the Pro-RG technology, it is very unique and it's new, it's innovative. Thì tiếp sau những cái nghiên cứu trong labo thì đương nhiên họ phải làm các thử nghiệm lâm sàng và đã có rất nhiều các cái thử nghiệm lâm sàng đã được thực hiện. Tuy nhiên thì để thuyết luận về cái công nghệ Pro-RG này thì tôi có thể nói điều đầu tiên nó là một cái công nghệ duy nhất, là một cái kỹ thuật rất là mới. It's calcium rich and also acid resistant. Và cái chất này thì nó rất là giàu canxi và nó có khả năng chống axit. Now actually, most of the old formulation, like the very early Sensodyne type of toothpaste, they use potassium nitrate. Thì đối với các cái công nghệ cũ như là từ rất lâu rồi như là Sensodyne thì họ sử dụng một số các cái chất như là kali. Many years ago, I was consulting for block drugs, which made Sensodyne in those days when I was still in the United States. Thì trước đây khi tôi còn là một cái chuyên gia ở Mỹ thì tôi cũng đã làm cố vấn cho Sensodyne để tạo ra được cái nút vít cho ngà răng. And most dentifrices, desensitizing dentifrices, using potassium nitrate. Và hầu hết các cái công nghệ từ đó thì người ta đều sử dụng là nitrat kali. And I went to the Chinese pharmacopoeia, this big book, all right, about all the Chinese medicines way back centuries ago, and found that there is a material called xiaosi. Và tôi cũng đọc một số các quyển sách, có những quyển sách rất là dày, người ta nói về các cái chất mà Trung Quốc, có cái cộng đồng Trung Quốc người ta sử dụng để làm giảm cái kích thích, làm giảm cái nhạy cảm ngà. Trong đó có một cái tên gọi như ông vừa nói. And this xiaosi has been used by the Chinese to treat sensitivity ages ago, long time ago. Và cái sao sử này thì đã được người Trung Quốc sử dụng rất lâu rồi để phòng chống cho hiện tượng nhạy cảm ngà. But unfortunately, it's only transient. It has no effect on plugging the tube. Tuy nhiên thì không may thì cái loại chất này thì nó chỉ là cái chất mà có thể chống nhạy cảm tạm thời thôi, nó không đem lại những cái nút vít cho ống ngà. So does it work in the mouth? Does it work in the clinic? So there are 3 different ways you can use Pro-RG technology in reducing sensitivity. That is a paste, a toothpaste, and a mouth rinse. Thì có 3 cái cách sử dụng trên lâm sàng đối với công nghệ RG. Có 3 loại khác nhau. Thứ nhất là chúng ta sử dụng trong kem đánh răng. Thứ hai là chúng ta sử dụng trong các cái gạn patch để đánh bóng. Và thứ ba là nó nằm ở trong các nước xúc miệng. The paste contains 8% arginine, calcium carbonate, and a prophy gray silica. Thì đối với lại các cái dạng patch sử dụng trên lâm sàng thì nó có chứa 8% arginine, có chứa carbonate canxi và các cái silica prophy. And toothpaste contains 8% arginine, calcium carbonate, and 1450 ppm as sodium monochlorophosphate or MFP. Còn các thuốc đánh răng thì nó có thành phần gần giống như
là các cái dạng pass, nhưng mà thay vì cái silica thì nó thay thế bằng 1450 ppm chloride. And the third one is 0.8% arginine, copolymer, and 0.05% sodium chloride in the mouth rinse. Còn thành phần của nước xúc miệng thì nó chứa 0,8% arginine, copolymer và 0,05% chloranatrium. So let's see how it works, okay? Now how do you measure to sensitivity in the mouth clinically? Bây giờ chúng ta sẽ xem là các cái chế phẩm này nó tác động như thế nào. Thì câu hỏi đầu tiên là làm thế nào mà chúng ta có thể đo lường được là cái răng ở trong miệng nó nhạy cảm đến mức như thế nào? You can do it by two ways. One is by scratching it with a probe. Chúng ta có thể có sử dụng hai cách. Cái thứ nhất chúng ta sử dụng cái nắm châm và chúng ta đưa đi đưa lại trên bề mặt răng. Or you use an air blast of cold air. Và cách thứ hai chúng ta sử dụng cái thổi khí, thổi hơi lạnh. When I first did the sensitivity studies in Iowa many years ago, we didn't have these calibrated instruments. Now we have, for tactile, a earpole probe developed that you can standardize the amount of pressure that apply to the dentin. Thì trước đây khi tôi mới bắt đầu nghiên cứu về nhạy cảm ngà thì tôi không có những phương tiện này, nhưng ngày nay cái phương tiện tactile sử dụng cái đầu dò earpole là chúng ta có thể lượng giá cũng như là tiêu chuẩn hóa được cái nhạy cảm ngà, và chúng ta có thể đánh giá được là cái lực là bao nhiêu với áp lực là bao nhiêu. So you can apply a force of 10 grams up to 50 grams, and if there's no sensitivity after 50 grams, that means it's good. But if you only got sensitivity after only 10 grams, it's bad, it's very sensitive. So the higher value means better. Và đối với cái lực ấy, thì nếu mà bệnh nhân nhạy cảm ngà, bệnh nhân không có nhạy cảm khi mà cái lực tăng trên 50 mg thì đó là bệnh nhân có cái phản ứng rất là tốt. Còn nếu bệnh nhân nhạy cảm ngay sau 10 mg là bệnh nhân có hiện tượng nhạy cảm ngà. Do vậy đối với cái máy này chỉ số càng cao tức là càng tốt. So you need two methods. The other is with a jet of cold air, and if it's no reaction, then it's 0, and 3 would be the most sensitive. So the lower score means it's less sensitive. Thì đối với các cái nghiệm pháp của thổi khí thì chúng ta có thể đánh giá và chia cái lượng giá nó theo các độ. Nếu bệnh nhân không có nhạy cảm thì chúng ta đánh giá là độ 0, còn nếu bệnh nhân có cái nhạy cảm rất là nhiều thì chúng ta đánh giá là độ 3. Do vậy là nếu mà các chỉ số mà thấp ấy, thì là chỉ số tốt. So many of these clinical studies were done, and let's look at the paste first. Có rất là nhiều các cái bài báo về thử nghiệm lâm sàng đối với công nghệ này đã được xuất bản. Đầu tiên chúng ta xem các cái bài báo nói về các cái chế phẩm đầu tiên, đó là dạng pass. So all of these experiments, you need the experimental agent, you need a positive control and a placebo.